Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Sang Official. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những bí ẩn thiên nhiên mà ngay cả các nhà khoa học cũng phải bó tay. Trong video này mình sẽ đưa các bạn đến với 7 hiện tượng kỳ lạ nhất, từ mưa cá ở Honduras, mây hình thấu kính như đĩa bay, đến những quả cầu lửa bí ẩn trên sông Mekong. Những hiện tượng này không chỉ hấp dẫn về mặt thị giác mà còn là bài toán hóc búa cho giới nghiên cứu toàn cầu. Còn bây giờ, hãy cùng mình bắt đầu chuyển hành trình khám phá 7 hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ, khó giải thích nhất nhé. Các bạn đã bao giờ tưởng tượng cảnh tượng kỳ lạ khi từ trên trời rơi xuống không phải là mưa, không phải là tuyết, mà là cá? Nghe có vẻ như một câu chuyện cổ tích hay một cảnh phim viễn tưởng, nhưng điều này thực sự đã và đang xảy ra ở một nơi trên thế giới. Đó chính là thành phố Yoro, nằm ở quốc gia Honduras thuộc khu vực Trung Mỹ. Tại đây, hiện tượng lluvia de peces, hay còn gọi là mưa cá, đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của người dân địa phương. Điều đặc biệt là hiện tượng này không chỉ xảy ra một lần, mà nó lặp lại hàng năm, khiến cả thế giới phải tò mò và kinh ngạc. Vào khoảng tháng 5 hoặc tháng 6, khi mùa mưa bắt đầu, những cơn giông lớn kéo đến Yoro. Sau khi mưa tạnh, người dân lại phát hiện mặt đất, đường phố, thậm chí cả sân nhà mình phủ đầy những con cá nhỏ còn tươi, thậm chí còn nhảy lách tách trên nền đất ướt. Xin tưởng này vừa kỳ lạ vừa hấp dẫn, khiến ai chứng kiến cũng không khỏi ngạc nhiên. Điều khiến mọi người càng bất ngờ hơn là phần lớn những con cá này vẫn còn sống, chúng bơi lội trong những vũng nước nhỏ hoặc cố gắng nhảy trên mặt đất. Không ai biết chính xác chúng đến từ đâu, nhưng sự sống động của chúng càng làm tăng thêm về huyền bí cho hiện tượng này. Đối với người dân Yoro, mưa cá không chỉ là một hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ mà còn là một món quà quý giá từ Thượng Đế, đặc biệt là với những gia đình nghèo khó. Họ tin rằng đây là sự ban phước, giúp họ có thêm nguồn thực phẩm trong những ngày khó khăn. Sau mỗi trận mưa cá, cả gia đình, từ người lớn đến trẻ nhỏ, đều cùng nhau ra đường nhặt cá, mang về chế biến thành những bữa ăn ấm cúng. Nhiều nhà khoa học và người dân địa phương đã cố gắng tìm hiểu nguyên nhân của hiện tượng này. Một số giả thuyết cho rằng những cơn lốc xoáy hoặc vòi rộng mạnh đã hút cá từ các sông hồ gần đó rồi thả xuống thành phố khi mưa dừng lại. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là chưa ai từng ghi nhận bất kỳ cơn lốc nào xuất hiện vào đúng thời điểm xảy ra mưa cá, khiến giả thuyết này vẫn còn nhiều tranh cãi. Đặc biệt những con cá xuất hiện đều là loài cá nước ngọt nhỏ, không phổ biến ở khu vực này. Điều này càng làm tăng thêm sự bí ẩn, bởi nếu cá bị hút từ sông hồ gần đó, tại sao lại chỉ có một số loài cá nhất định, và tại sao chúng lại không sống ở các nguồn nước quanh Yoro? Một giả thuyết khác được đưa ra là dưới lòng đất Yoro có hệ thống nước ngầm chứa cá. Khi mưa lớn, nước dâng lên, cuốn cá từ dưới lòng đất lên mặt đất. Tuy nhiên, giả thuyết này cũng chưa được kiểm chứng, và các nhà khoa học vẫn chưa tìm thấy bằng chứng rõ ràng về sự tồn tại của các hang động nước ngầm chứa đầy cá dưới lòng đất Yoro. Thêm vào đó, hiện tượng cá xuất hiện đồng loạt và bất ngờ, không theo dòng chảy nào, càng khiến các nhà nghiên cứu đau đầu. Không có dấu hiệu nào cho thấy cá bị cuốn trôi từ nơi khác đến, và cũng không ai từng tận mắt chứng kiến khoảnh khắc cá rơi từ trên trời xuống. Dù chưa có lời giải thích thỏa đáng, người dân Yoro vẫn xem đây là một phần quan trọng trong văn hóa của họ. Hàng năm, họ tổ chức lễ hội Lluvia de Peces để ăn mừng hiện tượng kỳ lạ này. Lễ hội diễn ra sôi động với các hoạt động diễu hành, ca hát, nhảy múa và những bữa tiệc cá đặc biệt, thu hút sự tham gia của cả cộng đồng. Hiện tượng mưa cá đã trở thành điểm nhấn du lịch độc đáo của Yoro. Mỗi năm, hàng trăm du khách quốc tế kéo về đây chỉ để tận mắt chứng kiến và trải nghiệm sự kiện hiếm có này. Họ không chỉ chụp ảnh, quay phim mà còn tham gia vào các hoạt động cùng người dân địa phương, tạo nên không khí náo nhiệt và vui tươi. Nhiều đoàn làm phim, nhà báo và các nhà khoa học cũng đã đến Yoro để ghi nhận và nghiên cứu hiện tượng này. Tuy nhiên, cho đến nay, vẫn chưa có bằng chứng khoa học xác nhận chính xác nguyên nhân của mưa cá. Các nghiên cứu vẫn đang tiếp tục, và mỗi năm lại có thêm nhiều câu hỏi mới được đặt ra. Một số người cho rằng cá có thể được chim mang đến hoặc trôi theo dòng nước sau mưa lớn, nhưng chưa ai từng tận mắt chứng kiến cảnh cá rơi từ trời xuống. Những giả thuyết này vẫn chỉ là phỏng đoán, chưa có bằng chứng xác thực nào được ghi nhận. Dù nguyên nhân thực sự vẫn còn là ẩn số, mưa cá ở Honduras đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống và văn hóa nơi đây. Đối với người dân Yoro, hiện tượng này không chỉ là điều kỳ diệu của thiên nhiên mà còn là niềm tự hào, là câu chuyện truyền đổi cho các thế hệ sau. Dù khoa học chưa thể giải thích trọn vẹn, mưa cá ở Yoro vẫn tiếp tục là một trong những bí ẩn hấp dẫn nhất của tự nhiên, làm khuấy đảo trí tò mò của nhân loại và nhắc nhở chúng ta rằng thế giới này vẫn còn rất nhiều điều kỳ diệu chưa được khám phá hết. Hiện tượng thứ hai là đám mây hình thấu kính, hay lenticular clouds, những đám mây bầu dục xếp tàng như đĩa bay khổng lồ. Chúng thường xuất hiện gần các dãy núi lớn, nơi không khí bị đẩy lên, lạnh đi và ngưng tụ thành mây, có hình dạng như UFO. Đám mây này gần như đứng yên tại chỗ dù gió trên cao thổi rất mạnh, do dòng không khí liên tục bốc lên và ngưng tụ hơi nước tại một vị trí nhất định. Ở Việt Nam,
Hiện tượng này từng xuất hiện tại một vài đỉnh núi cao, nhưng phổ biến nhất là ở dãy Alps, núi Phú Xì hay dãy Andes. Ngoài vẻ đẹp ngoạn mục, đám mây hình thấu kính còn gây ra hiện tượng gió giật mạnh, ảnh hưởng đến hoạt động của máy bay. Các phi công được đào tạo để nhận biết và tránh xa khu vực xuất hiện loại mây này. Dù đã có lời giải thích khoa học, nhưng tại sao hình dạng của các đám mây này lại đều đặn, mượt mà đến vậy thì vẫn chưa ai trả lời trọn vẹn. Trên mạng xã hội, mỗi khi xuất hiện ảnh chụp đám mây hình thấu kính, cộng đồng lại xôn xao bàn tán về UFO hay người ngoài hành tinh. Vẻ đẹp siêu thực của hiện tượng này vẫn khiến người ta không khỏi rùng mình và tò mò. Tiếp theo là cốt ánh sáng, light pillars, những tia sáng thẳng đứng rực rỡ xuất hiện trên bầu trời đêm lạnh giá. Hiện tượng này thường xuất hiện ở các vùng khí hậu lạnh như Nga, Canada hoặc Bắc Âu, khi không khí tràn ngập tinh thể băng nhỏ li ti. Khi ánh sáng từ mặt trời, mặt trăng hoặc đèn đường chiếu vào, các tinh thể băng phản xạ ánh sáng theo phương thẳng đứng, tạo thành những cột sáng lung linh kéo dài lên tận trời cao. Những cột ánh sáng này có thể mang nhiều màu sắc khác nhau, từ trắng, vàng đến đỏ, xanh, tím tùy vào nguồn sáng và góc nhìn. Có khi chúng xuất hiện thành từng bó, từng hàng như trụ đèn khổng lồ giữa màn đêm tuyệt trắng. Tuy đã có lời giải thích khoa học về hiện tượng khúc xạ ánh sáng qua tinh thể băng, nhưng lý do tại sao chỉ một số vùng, vào một số thời điểm nhất định mới xuất hiện cột ánh sáng thì vẫn còn là bí ẩn. Không phải khi nào trời lạnh cũng có cột sáng, và không phải nơi nào có tuyết cũng dễ dàng bắt gặp hiện tượng này. Nhiều người dân địa phương còn gắn liền cột ánh sáng với truyền thuyết cổ xưa, cho rằng đó là dấu hiệu của thần linh hoặc linh hồn tổ tiên. Sự xuất hiện bất ngờ của chúng luôn khiến người ta phải ngước nhìn và tò mò đi tìm câu trả lời. Bạn có muốn một lần được tận mắt chứng kiến những cột ánh sáng ma thuật này không? Hãy thử lên kế hoạch cho một chuyến đi đến xứ lạnh vào mùa đông nhé! Bạn đã bao giờ tưởng tượng mình đang đi dạo trên một bãi biển vào ban đêm và bất ngờ dưới chân bạn, từng con sóng lại phát ra ánh sáng xanh biếc huyền ảo chưa? Đó không phải là hiệu ứng đặc biệt trong phim, mà là một hiện tượng hoàn toàn có thật ngoài đời thực. Hiện tượng này được gọi là sóng phát sáng hay bioluminescent waves, một trong những cảnh tượng ngoạn mục và kỳ diệu nhất mà thiên nhiên ban tặng cho con người. Khi màn đêm buông xuống, biển cả bỗng hóa thành một dải ngân hà lung linh, khiến bất cứ ai chứng kiến cũng phải ngỡ ngàng. Sóng phát sáng không phải lúc nào cũng xuất hiện, mà thường chỉ thấy ở một số bãi biển nổi tiếng như Maldives, Puerto Rico, Ấn Độ. Những nơi này đã trở thành điểm đến mơ ước của những ai yêu thích khám phá và săn lùng những khoảnh khắc kỳ diệu của tự nhiên. Khi hiện tượng này xảy ra, từng con sóng biển vào ban đêm bỗng tỏa sáng rực rỡ, tạo thành những dải màu xanh dương huyền ảo, lấp lánh như hàng triệu vì sao đang nhảy múa dưới mặt nước. Cảm giác như cả bầu trời sao đã rơi xuống biển, biến mất nước thành một dải ngân hà sống động. Nguyên nhân của hiện tượng kỳ lạ này là do các sinh vật phù du phát quang, chủ yếu là loài tảo Noctiluca scintillans. Những sinh vật nhỏ bé này có khả năng phát ra ánh sáng khi bị kích thích bởi chuyển động của sóng hoặc sự va chạm trong nước. Khi sóng đánh vào bờ hoặc khi có sự xáo trộn mạnh trong nước, hàng triệu sinh vật phù du cùng phát sáng để tự vệ hoặc thu hút bạn tình. Ánh sáng xanh phát ra là kết quả của một phản ứng hóa học đặc biệt bên trong cơ thể chúng, tạo nên màn trình diễn ánh sáng tự nhiên tuyệt đẹp. Dù các nhà khoa học đã xác định được nguyên nhân là do tạo phát sáng, nhưng vẫn còn rất nhiều bí ẩn chưa được giải đáp. Ví dụ, tại sao hiện tượng này chỉ xuất hiện vào một số thời điểm nhất định, ở một số bãi biển nhất định? Điều gì khiến số lượng tạo phát sáng tăng đột biến vào những đêm đặc biệt? Đây vẫn là những câu hỏi lớn mà các nhà sinh học biến đang nỗ lực tìm hiểu. Sóng phát sáng không chỉ là món quà kỳ diệu của thiên nhiên dành cho con người, mà còn trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho các nhiếp ảnh gia, nghệ sĩ và những người yêu du lịch trên khắp thế giới. Họ không ngại vượt hàng ngàn cây số chỉ để được tận mắt chứng kiến và ghi lại khoảnh khắc biển đêm hóa thành dải ngân hà. Ở Việt Nam, hiện tượng sóng phát sáng từng được ghi nhận tại đảo Phú Quốc và một số vùng biển miền Trung như Quảng Bình, Quảng Nam. Tuy nhiên, những lần xuất hiện này vô cùng hiếm hoi, khó dự đoán trước và thường chỉ kéo dài trong thời gian ngắn, khiến trải nghiệm này càng trở nên quý giá đối với những ai may mắn được chứng kiến. Một số nhà khoa học cho rằng hiện tượng sóng phát sáng có thể liên quan đến biến đổi khí hậu, sự thay đổi nhiệt độ nước biển hoặc tác động của con người lên môi trường biển. Có ý kiến cho rằng sự xuất hiện bất thường của tạo phát sáng có thể là dấu hiệu cảnh báo về sự mất cân bằng sinh thái, nhưng cho đến nay vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng. Trên khắp thế giới, các nhà khoa học vẫn đang miệt mài nghiên cứu về cơ chế phát sáng của sinh vật phù du, cũng như tác động của hiện tượng này đến hệ sinh thái biển. Những phát hiện mới không chỉ giúp chúng ta hiểu hơn về đại dương, mà còn mở ra nhiều ứng dụng tiềm năng trong y học, công nghệ sinh học và bảo vệ môi trường. Nếu có dịp, bạn hãy thử lên kế hoạch ghé thăm những bãi biển nổi tiếng với hiện tượng sóng phát sáng vào những đêm không trăng. Hãy tưởng tượng cảm giác được đi chân trần trên cát, ngắm nhìn từng con sóng phát sáng dưới ánh sao và lắng nghe tiếng biển rì rào trong không gian huyền ảo. Chắc chắn đó sẽ là trải nghiệm không thể nào quên trong đời. Bạn có muốn một lần chạm tay vào làn nước phát sáng để cảm nhận tận cùng sự kỳ diệu của thiên nhiên?
Sóng phát sáng không chỉ là một hiện tượng đẹp mắt mà còn nhắc nhở chúng ta về sự bí ẩn và sức mạnh của đại dương, nơi vẫn còn vô vàn điều kỳ diệu đang cho con người khám phá. Tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá một hiện tượng kỳ bí ngay tại châu Á, cầu lửa Naga trên dòng sông Mekong, đoạn chảy qua biên giới Thái Lan và Lào. Đây là một trong những bí ẩn lớn nhất của khu vực Đông Nam Á, thu hút sự tò mò của cả người dân địa phương lẫn du khách quốc tế suốt nhiều thập kỷ qua. Vào một số đêm đặc biệt trong năm, hàng nghìn người dân và du khách từ khắp nơi đổ về hai bên bờ sông Mekong, háo hức chờ đợi khoảnh khắc kỳ diệu khi những quả cầu lửa bí ẩn bất ngờ bay lên từ mặt nước. Không khí lúc này tràn ngập sự hồi hộp, mong chờ, ai cũng muốn tận mắt chứng kiến hiện tượng mà không phải ai cũng có cơ hội được nhìn thấy. Hiện tượng này thường xảy ra vào dịp lễ hội Ok Phan Sa, một sự kiện quan trọng đánh dấu kết thúc mùa chay Phật giáo, rơi vào khoảng tháng 10 hàng năm. Trong dịp này, không chỉ người dân địa phương mà cả khách hành hương, nhà nghiên cứu, nhiếp ảnh gia đều tụ tập về đây, tạo nên một bầu không khí lễ hội sôi động và linh thiêng. Khi màn đêm buông xuống và mặt trời vừa lặn, từ mặt nước sông Mekong bỗng xuất hiện những quả cầu lửa màu đỏ cầm rực rỡ. Chúng bay lên cao, di chuyển thẳng đứng rồi dẫn tan biến vào không trung, để lại sự ngỡ ngàng và thán phục cho những ai may mắn được chứng kiến. Đối với người dân nơi đây, cầu lửa Naga không chỉ là một hiện tượng tự nhiên mà còn mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Họ tin rằng đây là dấu hiệu của rồng thần Naga, vị thần linh thiêng bảo vệ dòng Mekong, ban phước lành, mang lại mùa màng bội thu và sự bình an cho cộng đồng. Những ngôi đền, tướng rồng Naga bên bờ sông càng làm tăng thêm về huyền bí cho sự kiện này. Không chỉ thu hút người dân và du khách, hiện tượng cầu lửa Naga còn là đề tài nghiên cứu hấp dẫn đối với các nhà khoa học. Nhiều đoàn nghiên cứu đã đến tận nơi, mang theo thiết bị hiện đại để ghi hình, lấy mẫu nước, phân tích không khí với hy vọng tìm ra lời giải cho bí ẩn này. Một số giả thuyết khoa học cho rằng cầu lửa Naga thực chất là khí methane hoặc các loại khí dễ cháy khác tích tụ dưới đáy sông. Khi gặp điều kiện nhiệt độ, áp suất và thành phần hóa học phù hợp, các bong bóng khí này sẽ bốc cháy khi nổi lên mặt nước, tạo thành những quả cầu sáng rực rỡ bay lên trời. Tuy nhiên, điều khiến các nhà khoa học bối rối là tại sao hiện tượng này chỉ xảy ra vào những ngày lễ hội đặc biệt, và tại sao các quả cầu lửa lại bay lên theo quỹ đạo thẳng đứng, đều đặn, đẹp mắt đến vậy. Liệu có yếu tố tự nhiên nào khác tác động, hay còn có sự can thiệp của con người mà chúng ta chưa phát hiện? Một điểm đặc biệt nữa là hiện tượng này diễn ra vô cùng nhẹ nhàng, không hề có tiếng nổ lớn hay bất kỳ âm thanh nào bất thường. Mọi thứ diễn ra trong sự tĩnh lặng tuyệt đối, chỉ có ánh sáng bí ẩn lặng lẽ bay lên giữa đêm tối, khiến ai chứng kiến cũng cảm thấy rùng mình và tò mò. Nhờ sự kỳ bí và độc đáo, cầu lửa Naga đã trở thành một trong những sự kiện tâm linh văn hóa lớn nhất vùng sông Mekong. Mỗi năm, hàng ngàn khách du lịch, nhà nghiên cứu, phóng viên lai đổ về đây để tận mắt chứng kiến và ghi lại khoảnh khắc hiếm có này. Các hoạt động lễ hội, cầu nguyện, trình diễn nghệ thuật cũng góp phần làm cho sự kiện thêm phần hấp dẫn, sôi động. Dù đã có nhiều giả thuyết khoa học được đưa ra, nhưng cho đến nay, cầu lửa Naga vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải cuối cùng. Phải chăng đây là phép màu của thiên nhiên, là sự giao hòa giữa tâm linh và khoa học, hay còn ẩn chứa những bí mật sâu xa mà con người chưa thể khám phá hết? Bạn nghĩ sao về hiện tượng kỳ lạ này trên dòng sông Mekong huyền thoại?